tình yêu đôi lứa chẳng còn tình chi, chẳng là tình nhỏ là gì, có khi hạnh phúc có khi nát lòng, khỏi đời hơn dần mất hôn, nhỏ nhén thì về tính đường thiệt hơn. Vợ chồng tướng tình như tâm, dẫu ai giữ được thanh xuân ngày nào. Cho nên tình lớn chỉ có cao, cùng nhìn một hướng làm sao đi cùng, con đường xây dựng quê hương, con đường nhân ái yêu thương đồng bào, con đường cách mạng gian lao, con đường vận động làm sao đại hòa, con đường thù hận bỏ qua, con đường đất nước thiên xa phú cường, con đường biển lớn muôn phương, con đường ta dạng ta thường thác huy, con đường bạc ai tư thật lòng, con đường trung thực mà không gian tà, con đường ta vẫn là ta, con đường đi thời bài ca vuông tròn, con đường đại nghĩa chỉ nhân, con đường muốn sự của chúng thật là, con đường về tắm áo ta, dù trống dù đục quê nhà vẫn hơn, con đường vinh nhục dài khốn, con đường sống thiệt thiệt hơn được mấy phần, con đường tiện dụng tiện nhân, con đường quốc đạo mười phân vẹn mười, con đường quốc tổ giống nói đồng bào đồng tộc ta thôi thương nhau, con đường nhân ai nêu cao, đại hòa dân tộc làm sao tới gần, con đường vàng giáo đồng nguyên, dạy hoa hoa hợp thanh viên mỗi chung, con đường đạo lý tương thân, nếu ta tuân thủ không dung trọn đời, con đường hoa hồng ai ơi, những điều mới là làm tôi nhớ lời.
sống đẹp lắm nhân. Có đường truyền thống tinh thần Việt là xưa. Thêm gần văn minh nhân loại góp phần cho ta à, không ta không lầm lầm tinh hoa mong sao giúp nước non nhà phồn vinh trở thành người lý tưởng đại hòa trong tim.